Cucu. Chào Cún. Cún đang ở đâu nhỉ? Cún đang ở chim. Cún đang ở chim á? Cún đang ở Đà Lạt. Mấy con chim à? Cún đi ra xích đu ngồi đi. Bồ câu. Đi ra chim. Ra xích đu ngồi đi. Cún lái xe không? Nóng không con?